Review nhanh gọn. Các bạn ơi, hôm nay mình đã bị chém giá. Mỗi hộp như này nhớ là mua có 3k hay 5k gì thôi, mà cô bán hàng bán 10k. Vậy là hết luôn tiền ăn sáng cho ngày mai rồi còn gì. Tuy là bị chém nhưng mà ăn vẫn ngon.